48 đội tuyển, 104 trận đấu và 39 ngày đêm nghẹt thở. Đó không đơn thuần là một giải đấu mở rộng, đó là một cuộc đại thanh trừng chiến thuật. Bạn có tin một đội bóng với giá trị đội hình chưa bằng 1/10 nước Anh lại có thể tiễn tam sư về nước ngay từ vòng đấu súng đầu tiên? Số đông đang nhìn vào những gã khổng lồ, nhưng lịch sử thế giới luôn được viết lại bởi những kẻ thách thức. Liệu một hệ thống phòng ngự lì lợm của Nam Mỹ hay tư duy pressing đồng bộ của châu Á mới là thứ bóp nghẹt các ứng viên vô địch? Video này sẽ không nói về những bàn thắng đẹp mắt hay những ngôi sao truyền thông. Chúng tôi sẽ bóc trần những lỗ hổng không gian trong sơ đồ của các đại gia và chỉ ra chính xác 3 cái tên có đủ vũ khí chiến thuật để tạo nên một cơn địa chấn. Những sự thật về dịch chuyển cấu trúc đội hình, những điểm nổ chiến thuật chưa từng được công bố trên sóng truyền hình sẽ được phân tích tường tận ngay sau đây. Khái niệm ngựa OE trong bóng đá hiện đại đã hoàn toàn thay đổi. Nó không còn là câu chuyện về những tập thể chơi tự thủ, rồi chờ đợi vận may từ những loạt sút luân lưu. Bóng đá thế kỷ 21 đòi hỏi sự tàn nhẫn và tính tổ chức ở mức độ cao nhất. Hãy nhìn vào sự bế tắc của các ông lớn tại các giải đấu gần đây. Họ kiểm soát bóng vượt trội, họ luân chuyển trạng thái liên tục, nhưng họ hoàn toàn bất lực trước những khối phòng ngự tầm trung cực kỳ khoa học. Dư luận thường chỉ trích các tiền đạo ngôi sao khi họ bỏ lỡ cơ hội, nhưng sự thật là các đội bóng cửa dưới đã nâng cấp tư duy bóp nghẹt không gian. Họ không còn sợ hãi những đường chuyền xuyên tuyến, họ chủ động nhường quyền kiểm soát, để rồi tung ra những đòn kết liễu vào khoảng trống sau lưng hàng phòng ngự. Lịch sử World Cup luôn ghi dấu những cột mốc đầy kiêu hãnh của những kẻ nổi loạn. Chúng ta chưa từng quên một Croatia kiên cường năm 1998, một Hàn Quốc đầy tranh cãi năm 2002, hay gần nhất là Maroc năm 22. Điểm chung của họ là gì? Đó không phải là may mắn, đó là sự trỗi dậy của một hệ thống chiến thuật đồng bộ, nơi cái tôi cá nhân bị nghiền nát để phục vụ cho tính tập thể. Và tại vòng chung kết năm 2026 này, với thể thức vòng loại trực tiếp bắt đầu từ vòng 32 đội, mật độ thi đấu dày đặc sẽ là liều thuốc độc cho những đội bóng thiếu chiều sâu cấu trúc, nhưng nó lại là mảnh đất vàng cho những bộ não chiến thuật biết mình biết ta. Chúng ta sẽ bắt đầu mổ xẻ cái tên đầu tiên, niềm tự hào của bóng đá châu Á, Nhật Bản. Hãy quên đi hình ảnh một đội bóng nhỏ bé chỉ biết chịu trận. Nhật Bản hiện tại là một cỗ máy pressing tầm cao. Sơ đồ 4-2-3-1 của họ có thể có giãn cực kỳ linh hoạt thành 5-4-1 khi phòng ngự. Điều đáng sợ nhất ở đội bóng này là gì? Đó chính là sự đồng bộ trong tư duy di chuyển không bóng. Khi đối phương thực hiện đường chuyền đầu tiên từ thủ môn, toàn bộ hệ thống của Nhật Bản sẽ dịch chuyển để đóng băng các phương án chuyền ngắn. Họ ép đối thủ phải chơi bóng dài, nơi các trung vệ có chiều cao và khả năng đọc tình huống sẽ bẻ gãy đợt tấn công. Vũ khí tối thượng của Samurai Xanh nằm ở các tình huống chuyển trạng thái. Ngay khi đoạt lại bóng, hành lang cánh sẽ được kích hoạt với tốc độ khủng khiếp. Những cầu thủ như Takefusa Kubo hay Daizen Maeda không chỉ chạy nhanh, họ biết cách định vị không gian trong vùng cấm. Điểm yếu cố hữu của Nhật Bản trước đây là bản lĩnh ở những thời khắc quyết định, nhưng hiện tại, với dàn ngôi sao đang là trụ cột tại các giải đấu hàng đầu châu Âu, họ đã sở hữu sự già dơ về mặt tâm lý. Họ có thể chơi chậm để ru ngủ trước khi tung ra đường chuyền quyết định xuyên thủng khối đội hình. Bước sang đại diện thứ hai, một thế lực lì lợm đến từ Nam Mỹ, Ecuador. Nếu Nhật Bản đại diện cho sự tinh tế và kỷ luật, thì Ecuador là hiện thân của sức mạnh thể chất và sự thực dụng tàn nhẫn. Sơ đồ 3 trung vệ của họ là một thách thức cực đại cho mọi hàng công. Họ không phòng ngự co cụm, họ chủ động va chạm và bóp nghẹt đối thủ ngay từ vạch giữa sân. Hãy nhìn vào trục xương sống của đội bóng này. Những tiền vệ phòng ngự đẳng cấp thế giới luôn biết cách chiến thắng trong các pha tranh chấp tay đôi. Họ thiết lập một vùng cấm địa ngay trước vòng cấm, nơi mọi ý đồ phối hợp trung lộ của đối phương đều bị băm nát. Lợi thế của Ecuador tại giải đấu năm nay là khả năng thích nghi khí hậu. Việc thi đấu tại Bắc Mỹ với những múi giờ và điều kiện thời tiết khắc nghiệt không phải là trở ngại với họ. Tuy nhiên, bất lợi lớn nhất của Ecuador lại nằm ở tuyến đầu. Họ thiếu một sát thủ vòng cấm thực sự, một người có thể hoán đổi những cơ hội nhỏ nhất thành bàn thắng. Họ có thể chơi lấn lướt, họ có thể tạo ra vô số cơ hội từ những tình huống cố định, nhưng việc dứt điểm kém hiệu quả có thể khiến họ phải trả giá đắt. Nếu không thể giải quyết trận đấu trong 90 phút, việc kéo đối phương vào loạt luân lưu sẽ là canh bạc đầy rủi ro. Và cái tên thứ ba, một câu chuyện cổ tích Bắc Âu đang chờ được viết tiếp. Na Uy, lần đầu tiên trở lại sân chơi lớn nhất hành tinh sau gần 3 thập kỷ. Na Uy mang đến một thứ bóng đá đầy sát thương. Hệ thống chiến thuật của họ được xây dựng xung quanh một hạt nhân duy nhất, một cỗ máy săn bàn có hiệu suất kinh hoàng, Erling Haaland. Nhưng sẽ là một sai lầm chí mạng nếu cho rằng Na Uy chỉ biết chuyền bóng cho Haaland. Bộ não sáng tạo của họ được vận hành bởi Martin Odegaard. Khả năng định vị không gian và tung ra những đường chọc khe tuyến 2 của tiền vệ này là độc nhất vô nhị. Sơ đồ 4-3 mẹ của Na Uy vận hành dựa trên nguyên lý kéo giãn đội hình đối phương.
các tiền vệ cánh sẽ dâng cao để hút các hậu vệ biên, tạo ra khoảng trống mênh mông ở nách trung vệ cho Haaland băng cắt. Đây là bài vở chiến thuật cực kỳ đơn giản nhưng lại không thể ngăn chặn. Điểm yếu duy nhất của Na Uy nằm ở hệ thống phòng ngự. Các trung vệ của họ thường gặp khó khăn trước những tiền đạo có lối chơi lắt léo và tốc độ. Nếu đối phương khoét sâu vào hai biên và thực hiện các quả tạt tầm thấp, hàng thủ Na Uy rất dễ rơi vào trạng thái mất phương hướng. Sự trỗi dậy của các thế lực mới này không phải là nhất thời, nó là kết quả của một quá trình toàn cầu hóa bóng đá, nơi khoảng cách về trình độ kỹ thuật đang dần bị xóa nhòa bởi tư duy chiến thuật. Nếu một trong ba cái tên này lọt vào đến trận bán kết, đó sẽ là một cái tát đau đớn vào lòng tự ái của các nền bóng đá cựu trào. Nó chứng minh rằng dòng tiền tỷ đô của các câu lạc bộ lớn không thể mua được danh hiệu ở cấp độ đội tuyển nếu thiếu đi một bản sắc chiến thuật đồng nhất. Hệ quả lâu dài là cấu trúc phát triển bóng đá thế giới sẽ dịch chuyển, các quốc gia nhỏ sẽ không còn tự ti, họ sẽ tập trung đầu tư vào hệ thống phòng ngự khu vực và khoa học thể thao để thu hẹp khoảng cách. Bây giờ, hãy cùng tranh luận về một giả thuyết cực đoan nhất, liệu việc mở rộng lên 48 đội có đang làm giảm đi giá trị danh giá của World Cup? Nhiều ý kiến cho rằng giải đấu sẽ xuất hiện những trận cầu rác, những kết quả thảm bại làm mất đi tính căng thẳng vốn có. Nhưng chúng tôi lại nghĩ ngược lại, việc có thêm một vòng đấu loại trực tiếp sẽ đẩy tính rủi ro lên mức cao nhất. Các đội bóng lớn chỉ cần một phút chủ quan, một chiếc thẻ đỏ ngớ ngẩn là toàn bộ chiến dịch triệu đô sẽ sụp đổ. Hãy để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận. Bạn tin vào sự thống trị của các cựu vương, hay bạn khao khát được chứng kiến một nhà vua mới bước ra từ bóng tối? Mọi dự đoán trước giải đấu đều chỉ mang tính lý thuyết. Trái bóng Angriha phiên bản mới sẽ lăn trên các thảm cỏ Bắc Mỹ, và chính áp lực từ hàng vạn khán giả sẽ sàng lọc những kẻ bản lĩnh nhất. Dự báo của chúng tôi, Nhật Bản sẽ là đội bóng tiến xa nhất trong số các chú ngựa ô. Họ có sự già dơ của châu Âu, sự kỷ luật của người Á Đông, và một khát khao cháy bỏng chưa từng nguôi ngoai. Họ sẽ không chỉ gây chấn động, họ sẽ thiết lập một trật tự thế giới mới. Lịch sử bóng đá đang sang trang, và những kẻ nổi loạn đã sẵn sàng cho vũ điệu của cuộc đời mình. Nếu bạn đam mê những phân tích chiến thuật chuyên sâu và muốn đồng hành cùng chúng tôi trong suốt chiến dịch World Cup 2026, hãy nhấn vào nút đăng ký kênh và biểu tượng chiếc chuông thông báo. Sự ủng hộ của các bạn là động lực lớn nhất để chúng tôi tiếp tục sản xuất những nội dung chất lượng cao. Câu hỏi cuối cùng dành cho bạn, đội bóng nào sẽ là nhà vô địch thực sự trong lòng bạn tại giải đấu năm nay? Hãy để lại bình luận và chúng ta sẽ cùng thảo luận trong video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!